Vâng, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Hoa Lan Ngọc Anh ạ. Tôi là Nguyễn Quang Hà. Hôm nay thì cũng gần tới Tết Nguyên Đán rồi thì tôi xin chia sẻ với các bạn một số kinh nghiệm về cách là kích kích cho lan cách lê da ra hoa. Thì đối với một số dòng cách mini như thế này thì nó rất dễ hoa. Tuy nhiên với cái dòng một lá, dòng cách lớn của chúng ta, đây dòng cách lớn một lá như thế này thì nó sẽ rất khó ra hoa, tại vì đa phần là những dòng này thì nó ra hoa theo mùa đó, và tới mùa hoa thì cây khỏe mạnh thì nó mới bắt đầu ra hoa đó. Như cây này thì tôi mới trồng lại thôi thì hiện chưa có hoa, nhưng mà đây bây giờ ví dụ như cây này là mình có thể bắt đầu kích hoa được rồi nè. Kích hoa là kích cho những cái mầm này nè, chứ không phải kích cho cây này, kích những cái mầm này. Thì sau đây tôi sẽ giới thiệu rõ hơn về cách mà chúng ta lựa chọn cái cây lan để mà chúng ta kích hoa cho Tết Nguyên Đán. Tết Nguyên Đán thì thông thường á là khi mà cái cây lan của chúng ta bắt đầu nhảy mầm á, nhảy mầm gốc á, nhảy mầm gốc như cái cây này đó, nó nhảy như thế này, đến khi mà nó ra hoa là khoảng tầm là 4 tháng. Riêng những cái vùng mà lạnh thì có thể là 4 tháng rưỡi 5 tháng vậy đó. Còn khí hậu nóng như ở miền Nam là tầm 4 tháng, hơn 4 tháng một chút đó. Thì còn tùy thuộc vào cái vườn của mình đó. Ví dụ vườn mình mà nhiều nắng á, thì nó sẽ nhanh, còn vườn mà ít nắng á, thì cây lan nó sẽ phát triển chậm lại đó. Thì thông thường khi mà chúng ta muốn kích hoa Tết á, là tháng 8 âm lịch, đầu tháng 8. Còn tại vì tháng 8 đến tháng 12, hết tháng 12 là 4 tháng đó, thì đầu tháng 8 là chúng ta bắt đầu lựa những cây mới nhú thôi, những cây nhú nho nhỏ như vậy thôi, có nghĩa là mới nhú thôi. Thì như thế này là chúng ta lựa ra ấy được nè. Thì thứ nhất là lựa những cái cây mà mới bắt đầu nhú mầm. Thứ hai là lựa những cây khỏe mạnh, nó phải đáp ứng hai yếu tố đó. Còn ví dụ như cây mà chúng ta yếu quá, hoặc là cây chúng ta mới tách chiết thì chúng ta không nên ấy, tại vì chúng ta chơi lan lâu dài mà, chúng ta phải dưỡng cho cây lan của mình nó khỏe mạnh đi rồi chúng ta mới bắt đầu chúng ta kích đó. Chứ chúng ta nhiều người á, nhiều bạn ham kích hoa quá, cứ thấy cây lan tới, thấy coi clip xong cái thấy cây lan nào mà nhú vậy lôi ra kích thì thứ nhất là cái cây lan mà khi mà nó ra hoa, nó nuôi hoa là nó tốn rất nhiều chất dinh dưỡng, mà nếu mà chúng ta bồ rễ cây lan mà nó không tốt á, là không đủ cung cấp dinh dưỡng để cho cây phát triển đó, nó sẽ hút hết chất của cây mẹ, teo tóp hết. Những cái cây lan mà nó ra mầm nhú như thế này, hoặc là nó chưa hình thành mầm, ví dụ như cái mầm như vậy, cái mầm này là chưa hình thành mầm nè, còn mầm này là đã hình thành rồi nè, các bạn thấy không, nó nhú cao lên rồi là nó đã hình thành rồi đó. Đó, các bạn thấy không đó. Còn cái này là chưa hình thành nè, mầm này chưa hình thành. Thì đối với cái mầm đó là vào đầu tháng 8 âm lịch nha các bạn, đầu tháng 8. Thì đối với những cái mầm chưa hình thành này, có nghĩa là cây lan nào mà các bạn lựa ra mà những cái mầm chưa hình thành này, thì chúng ta mới bắt đầu chúng ta sử dụng cái công thức là đánh thức mất ngủ á, là 20 đều cộng với 1 ml B1 cộng với 10 giọt Atonic để chúng ta đánh thức cái mất ngủ này đó. Thì ví dụ như cái mầm này là nó đã hình thành rồi nè, mầm này đã hình thành rồi thì chúng ta không cần đánh thức nữa, chúng ta chỉ cần 20 đều với B1 thôi để cho cái mầm nó vượt lên, nó phát triển lên. Thì chu kỳ xịt của chúng ta là cứ khoảng 5 ngày đi, 5 ngày chúng ta xịt lần. Ví dụ như vườn mà nắng mạnh á thì chúng ta giảm lại thành 3-4 ngày một lần. Còn vườn nào nắng yếu hoặc là nắng chỉ có một buổi thôi á, thì chúng ta từ 5 đến 7 ngày cho nó chắc ăn ha. Đó thì khi chúng ta xịt 20 đều nè cộng với B1
thì nó sẽ nuôi dưỡng cái mầm nó phát mạnh hơn. Đó, nó phát mạnh hơn. Sau khi mà cái mầm mà nó cao, đó các bạn dưỡng khi mà cái mầm nó cao khoảng 5 cm như thế này, nó 5 cm như vậy là chúng ta bắt đầu là kích lần đầu. Kích lần đầu là để làm gì? Để cho cái mầm này nè nó sẽ hình thành cái lưỡi mèo bên trong trong nọ cái lỗi của mầm á, nó sẽ kích thích cho cái mầm hình thành cái lưỡi mèo bên trong này. Đó là những cái mầm mà cao tầm này, tầm 1 đến 2 đốt ngón tay á, là chúng ta bắt đầu chúng ta xịt được rồi. Đó, xịt thì chúng ta xịt cái công thức là kích hoa là 6-30-30 cộng với droplet này đây, NPK 6-30-20 2g cộng với 1ml droplet và 1ml B1, nhưng mà không có mang B1 ra, và 1ml B1. Đó, ba đó trộn chung nhau, chúng ta cho xịt kích mầm, kích lưỡi mèo cho cái mầm. Thì chu kỳ cũng như hồi nãy tôi nói thôi, thì cứ vườn mà nắng nhiều thì 3 ngày đến 5 ngày, vườn nắng ít 5 đến 7 ngày. Đó, thì cứ chu kỳ như vậy. Còn trong giai đoạn nuôi dưỡng mầm này thì các bạn cứ giữ ẩm bình thường, đủ nước cho nó, đủ ẩm cho cây phát triển. Đó, tôi xin nhắc lại một cái vấn đề nữa là cây lan Cattleya đó, nhiều người tưới nước rất là nhiều, tưới nước nhiều quá thì đâm ra cái cây lan của mình nó bị dư nước. Làm sao để biết là cây lan nó đủ ẩm nè? Ví dụ như sáng tôi tưới nè, chiều nay nó gờ trên bề mặt nè, nó chỉ hơi ẩm thôi, không có khô cong, không có khô cong kiểu như là mình phơi nắng, nó chỉ khô bề mặt thôi nè, dưới này cũng khô hết, xung quanh khô hết, thì chúng ta chút xíu nữa tôi mới bắt đầu tiến hành tưới lại. Còn ví dụ như cái giò lan của chúng ta mà khi mà chúng ta đưa xuống nó ẩm sờ tay vô mà nó còn dính nước nữa thì các bạn nên bỏ cử tưới đó, nên bỏ cử tưới chiều nay để cho cây lan nó thiệt là khô. Thì khi đó cái bộ rễ nào các bạn thấy không, bất cứ cái lan nào tôi trồng lại bộ rễ rất là đẹp, phát triển rất là nhiều. Thấy không? Bộ rễ rất là mạnh. Cây này thì nó nhảy ra khỏi chậu rồi. Đó, cái bộ rễ cây lan rất là quan trọng, thì chúng ta chú ý lại cái phần tưới nước nữa ha. Có rất nhiều người nói sao mà trồng lan Cattleya hay bị thúi thân. Thúi thân là do đa số đều là do dư ẩm hết. Một là do dư ẩm, hai là do cái chất trồng của chúng ta lựa chọn cái chất trồng nó quá ẩm. Đó, với lại cái chậu của chúng ta khi mà chúng ta trồng á, không có lót mốp nè, hoặc là không có lót than lớn ở dưới á. Ví dụ như giá thể lớn ở dưới, giá thể nhỏ ở trên. Đó, chúng ta đáp ứng cái quy luật đó. Chúng ta đáp ứng cái quy luật đó thì cái giò lan của chúng ta sẽ đủ ẩm và khô thoáng. Nói tiếp về vấn đề kích hoa thì khi cây lan mà nó ra mầm như vậy này chúng ta kích ha, rồi sau đó thì chuyển qua cái giai đoạn chúng ta chỉ xịt 3 lần thôi, 3 lần 6-30 với B1 droplet thôi. Rồi sau đó chúng ta sẽ chuyển qua cái giai đoạn là dưỡng cây. Dưỡng cây thì cái giai đoạn này á, chủ yếu là chúng ta xài 20 đều hoặc là 10 30 10 10 10 thì nặng quá, 20 đều 15 30 15 á. Còn không thì cứ 20 đều thôi. 20 đều với lại bổ sung một số ví dụ như dâu rong biển này nè là hợp chất hữu cơ nè, seaweed á. Đó, các bạn kết hợp bổ sung cái này, hoặc là ở đây tôi có thằng THC 293 nè. Thằng này là sản phẩm của Nhật Bản. Nó bao gồm thành phần là canxi, bo, magie, kẽm ở dạng nano nè, dễ hấp thụ. Đó là bổ sung chung vi lượng. Chung vi lượng. Ngoài ra thì có Cambi Nhật nè, cũng là cái dạng phân bón bổ sung chung vi lượng. Đó, các bạn kết hợp những cái loại này để bổ sung cho cây lan. Giai đoạn phát triển thì cây lan nó
cần đầy đủ các trung vi lượng, đa trung vi lượng luôn. Thì đa lượng thì mình đã xài 20 đều rồi, trung lượng là canxi, magie đó, vi lượng là bo, lưu huỳnh gì đó, thì trong các loại phân thuốc này nó đều có hết. Thì các bạn cứ cũng cái chu kỳ đó, cũng chu kỳ nắng nhiều 3 đến 5 ngày, nắng ít 5-7 ngày đó, các bạn xịt đến cái giai đoạn mà như thế này đó, giai đoạn cây như thế này, cái mầm nó như thế này nè các bạn, có nghĩa là cái mầm nó đang chuẩn bị già rồi nè, là chúng ta bắt đầu kích hoa nè đó. Các bạn chú ý cái mầm ha, nó cái mầm như thế này là chúng ta bắt đầu kích hoa nha. Kích hoa thì chúng ta lần này thì chúng ta kích hoa gồm có hai loại như sau. Một là 6-30-30, cái công thức giống hồi nãy đó, 6-30-30 2g cộng với 1ml droplet cộng 1ml B1 cho 1 lít nước. Và công thức thứ hai là 19-31-17. Ở đây mình có hai loại, một loại này là của Mỹ nè, nhập Mỹ luôn, do Việt Nam phân phối nè, 19-31-17, còn này của Việt Nam. Thì có cái loại nào xài loại đó thôi. Với lại thằng sữa Thái. Sữa Thái này thì nó bổ sung bo với đồng. Bo thì giúp dòi hoa vươn dài đó, chủ yếu là dưỡng hoa. Công thức này chủ yếu là cái 19-31-10 kích hoa với dưỡng hoa. Mà thông thường thì dưỡng hoa chúng ta xài công thức này nhiều hơn. Đó thì cứ luân phiên hai loại 6-30-30 với 19-31-17. Các bạn luân phiên theo chu kỳ hồi nãy đó, 3 đến 5 ngày hoặc 5 đến 7 ngày. Chúng ta luân phiên nếu mà như cái cây hồi nãy tôi đưa đó cho các bạn coi á, như cây này nếu mà luân phiên khoảng tầm 3 lần là cây bắt đầu có thể đầu nụ. Cây bắt đầu đầu nụ ha các bạn. Thì cái công thức này thì 2g 19-31-17 cộng với 1ml sữa Thái ha, 1ml sữa Thái. Cứ 5 ngày chúng ta xịt thằng 6-30 cộng droplet cộng B1, rồi sau đó 5 ngày chúng ta lại xịt thằng 19-31-17 cộng sữa Thái. Đó thì trong quá trình kích hoa này á, thì các bạn chú ý giữ cho cây nó đủ nước thôi, không tuyệt đối không dư nước nha. Dư nước là cây nó khó hình thành cái vừa đủ thôi, vừa đủ nhẹ thôi. Có nghĩa là có thể là các bạn xịt nước chỉ tưới buổi sáng thôi cũng được, không cần tưới buổi chiều. Đó, cứ sáng sớm các bạn xách dòi ra tưới đẫm đầm đìa vậy đó, rồi xong nghỉ, không có tưới buổi chiều nữa. Thì như vậy thì khi nó sẽ kích thích cho cây lan, khi mà cây lan nó hơi thiếu nước á, tự bản thân nó cũng là kích thích ra hoa. Đó, cơ bản là như vậy. Đó, bản thân cây lan á, nó tự điều chỉnh để thích nghi á, có nghĩa là nó cảm giác như nó hơi khô hạn một tí á, thì nó sẽ kích thích ra hoa để cho nó đậu trái, để nó duy trì nòi giống đó, nó kiểu như vậy. Thì chúng ta cũng thuận theo cây lan, chúng ta lợi dụng cái điều đó để chúng ta kích hoa bằng cách là giảm nước nhẹ lại so với bình thường. Đó, chứ không phải là cắt nước giống như giả hạt nha. Cắt nước như giả hạt cây lan chết luôn, cái cáp chết luôn. Ngoài ra trong cái chu kỳ này á, thì các bạn như những cái vỏ như thế này nè, các bạn lên lột ra ha, lột bỏ ha, lột nhẹ nhàng thôi nha các bạn, tránh ảnh hưởng đến thân đến ấy. Đó, các bạn lột hết cái mài ra. Nói chung gì cây lan này nó có bộ rễ, mình không có để trên bàn mình làm cho các bạn xem được đó. Các bạn cứ lột sạch ra. Tại mục đích gì? Mục đích là tại sao phải lột cái này thì tôi nói luôn là cái này là cây vỏ già, nó không còn tác dụng gì nữa. Thì các bạn đừng nên lột sớm thôi. Nhưng mà khi mà những cái trường hợp mà cây lan nó mới nhú như thằng này nè, đó. Như cây này là cái vỏ này nó còn tác dụng nè, mà bây giờ các bạn lột á thì bên trong này nó yếu lắm, cái thân này nó yếu lắm, nó sẽ làm dễ gãy dập cây lan. Thì nên vì thế mà chúng ta khoan hắn lột.
đó, còn già cây thì mình lột nè, như mấy cây này mình lột hết nè, già cây mình lột, nó già như vậy, nó vàng như vậy là mình lột nè. Lột ra mục đích là giúp cho cây lan á, cái phần này nè là nó màu xanh nè, có nghĩa là cái diệp lục tố của nó có á, nó sẽ quang hợp được. Còn cái phần già hồi nãy là phần vàng này là nó chết rồi, nó chuẩn bị chết, nó không còn quang hợp được nữa, thì nó lột ra để cho giúp cây lan là nó có thể quang hợp được bằng cái thân này luôn đó. Như cây này là nó đang đầu nụ rồi đó nha các bạn, nên là cây này đang đầu nụ rồi đó. Thì mình muốn biết nó đầu nụ hay không, có nhiều bạn á cái lưỡi mèo nè cầm bóp vô, bóp coi nó có nụ chưa, thật ra là rất nguy hiểm. Nó rất nguy hiểm cho cái nụ hoa bên trong này, tại vì cái nụ hoa nó còn yếu mềm hơn cái mầm nữa. Đó, khi mà các bạn bóp nhẹ thôi là nó gây tổn thương cho nụ rồi. Vì thế các bạn á, muốn biết á, các bạn đưa lên ánh mặt trời nè, hoặc là dùng đèn pin á, các bạn soi ngược như vậy nè, là các bạn sẽ nhìn thấy nụ thôi, rất đơn giản, không có cần phải bóp gì, nó nguy hiểm lắm. Đó là cái giai đoạn chúng ta kích hoa. Và khi mà cái cây lan nó có đậu nụ hay không thì các bạn soi là các bạn biết ha. Thì thông thường là mình xịt khoảng 3 lần thôi là mình sẽ biết kết quả là có nụ hay không. Còn nếu mà các bạn xịt mà khoảng tối đa thôi là 5 lần thôi các bạn, kích hoa tối đa 5 lần thôi, 5 lần, để cho nhiều khi cây lan nó mình xịt nhiều quá đó, rồi mình để ở chế độ kích hoa nhiều thì cây lan nó cũng ảnh hưởng. Nhiều khi nó chưa đạt đến cái độ mà cho hoa mà chúng ta gượng ép quá thì cây lan nó dễ mất sức lắm. Đó, rồi sau cái vấn đề kích hoa đó thì chúng ta tiến hành đến vấn đề là dưỡng hoa. Dưỡng hoa thì mình cũng dùng cái công thức hồi nãy là 19 31 17 với thằng sữa Thái. Ngoài ra các bạn tìm được cái thằng Aminobor này nè. Aminobor này, bo này là dùng để dưỡng hoa. Đó, giúp cho dòi hoa vươn dài và phân nhiều nụ. Đó, thì khi mà chúng ta kích hoa rồi đó thì chúng ta chuyển qua những cái phân như thế này, hoặc là rong biển này, nó cũng có tác dụng, nó nhiều cái vi lượng trong này, nó cũng có tác dụng là giúp cho cây lan của chúng ta dưỡng hoa luôn. Đó thì giai đoạn dưỡng hoa thì chỉ có 19 31 17 sữa Thái, Aminobor. Còn những cái độc chiêu hơn nữa thì nói chung có mình đọc mình tìm hiểu được rất là nhiều cái chiêu thức để dưỡng hoa cho lan cát, nhưng mà nói thật ra thì mình cũng không có thời gian để mà ngồi mà xịt tùm lum loại lên, nên mình cũng chưa biết cái hiệu quả nó như thế nào, vì thế mình cũng chưa có chia sẻ ra đây. Còn sau này nếu mà mình thử nghiệm được rồi đó thì những cái chiêu thức mà dưỡng hoa và lên màu hoa này kia đó nó ok thì lúc đó mình mới chia sẻ ra. Còn những cái cách mà mình chưa áp dụng bao giờ và chưa biết cái kết quả nó như thế nào, chỉ nghe người ta nói hoặc là nghe anh em người ta truyền đạt lại á, thì những cái đó là mình chỉ ghi nhận thôi, chứ mình chưa dám chia sẻ rộng rãi, tại vì mình chưa có nắm kỹ được. Đó là một số cách mà để chúng ta kích thích cây lan cách lên da ra hoa. Thì nói chung thông thường á, như dịp Tết này nè, dịp Tết tới nè, các bạn ra các shop hoa, các bạn thấy những cây lan cát nó nở ngay dịp Tết Nguyên Đán luôn, ngay dịp Tết của mình luôn á, thì các bạn cứ lựa những cái cây lan đó, các bạn mang về vườn đó. Sau đó chúng ta chơi xong rồi chúng ta ghi ngày tháng nở hoa lại, hoặc là ghi chú lại để năm sau chúng ta bắt đầu chúng ta kích hoa đó. Nhớ nha, miền Bắc lạnh thì lâu hơn, có thể là 5 tháng, thì các bạn khoảng tầm giữa hoặc là cuối tháng 7 âm lịch chúng ta lựa cây. Còn ở miền Nam nóng thì khoảng tháng 8, đầu tháng 8 đến giữa tháng 8 là chúng ta phải lựa cây kích. Còn riêng đối với cái giai đoạn này là khoảng tháng 11 rồi, có nghĩa đi nửa giai đoạn rồi, thì các bạn lựa những cái cây như thế này đây, lựa những cây như thế này đây, như cái mầm này là các bạn thấy không, thấy mầm này không đó, lựa những cái mầm cao như vậy để chúng ta kích hoa, để chúng ta mang ra chúng ta dưỡng, chia ra một cái khu riêng, chúng ta đưa ra một khu riêng
để chúng ta dưỡng cây, rồi sau đó là chúng ta kích hoa. Thì tầm khoảng cuối tháng 11, là chúng ta bắt đầu chúng ta chạy kích hoa là được rồi. Cuối tháng 11 chúng ta chạy 3 lần kích là khoảng 10-15 ngày, thì nó ra giữa tháng 12 thì bắt đầu cái nụ hoa nó hình thành, là đến khi nở là tầm nửa tháng. Đó là vừa đủ để cho các bạn có thể thưởng thức hoa chơi Tết. Đó là cái cách để chúng ta lựa chọn những cái cây Cattleya để chúng ta kích hoa chơi Tết. Thì những gì mình nói là mình đã thực nghiệm ở tại vườn rồi, chứ không phải là mình nghe người ta nói rồi mình truyền đạt lại. Thì cái đó nó những gì mình nghe được thì nhiều lắm, nhưng mà mình chưa thực hành, mình chưa ấy thì mình chưa dám chia sẻ, nói thẳng ra là như vậy. Thì rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video, và chúc các bạn có những giò hoa đẹp, hoa lan đẹp ưng ý. Và cảm ơn và tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn, xin chào.